Chị ơi, người yêu em đã từng ra ngoài và kiếm bạn gái để làm tình. Việc tìm bạn tình xảy ra 2-3 lần khi anh ấy đi công tác và thực sự quan hệ với người khác một lần. Sau này vì một số dấu hiệu lạ em nghi ngờ và kiểm tra điện thoại thì phát hiện ra. Trước giờ em không có thói quen này. Sau đó anh xin lỗi và hứa với em chuyện này không lặp lại. Anh bảo anh là người chỉ sai một lần. Em chấp nhận, nhưng thỉnh thoảng khi anh có dấu hiệu lạ, ví dụ như một ngày vào toilet 3 lần, cầm điện thoại không rời 24/7, để lại dấu chấm trên Facebook của người bán hoa, em lại sinh nghi ngờ và em trải qua rất nhiều cảm giác lo lắng, tìm cách để điều tra ra xem có dấu gì mình không. Và cái này làm cho em thấy rất là tệ, mặc dù có thể đằng sau những sự việc đó có thể anh ấy đang không giấu mình điều gì. Em không biết phải làm như thế nào với mối quan hệ này để đi tiếp và tin tưởng, hoặc để hiểu ra và dừng lại. Ok, vậy câu hỏi của Nguyên Lê là làm thế nào để mà có thể đi tiếp và tin tưởng, hoặc là để tìm ra được sự thật rồi dừng lại. Thì chị trả lời là đừng có lệ thuộc vào hai cái điều kiện đấy, bởi vì là em chọn tin tưởng vào một ai đấy, thì em đang chọn tin cái gì. Em tin là người đó sẽ làm theo ý em tin là người đó sẽ không lừa dối, thì cái niềm tin đấy nó không khác gì là tin là lúc nào trời nó cũng nắng hay là thời tiết nó không bao giờ thay đổi. Em đặt một cái niềm tin như vậy thì là không ổn. Nó quá lệ thuộc vào một cái gọi là vô thường, tâm tính rồi sinh lý rồi thấy biết rồi trưởng thành rồi lựa chọn, rất nhiều thứ có thể là yếu tố tác động. Nên là chọn cái việc là mình tin tưởng là người ta sẽ không nói dối mình, đấy là một cái tin, đấy cũng là một cái sự tự lừa dối mình thôi. Chị không nói là người đó à, không nói thật, hay là sẽ không bao giờ nói thật được, nhưng mà mình chọn tin như thế không khác gì mình mình đánh dấu địa điểm ấy, và mình đánh dấu bằng chỗ con chó nó đứng ấy. Xong 2 hôm sau con chó nó chạy chỗ khác rồi thì mình lấy dấu nào. Cho nên là đấy là cái sai lầm đầu tiên, là chọn tin tưởng một người. Chọn tin tưởng vào chính mình cũng đã có vấn đề rồi, chưa nói đến tin tưởng vào một người khác nha. Tiếp theo là tìm ra sự thật để rồi dừng lại, thì nó cũng là cái mặt kia thôi, tức là em muốn phát hiện và như đinh đóng cột là người ta nói dối, để từ đấy em có một cái cơ sở để em kết thúc cái mối quan hệ. Thì cái đó cũng cái đấy cũng giống như là theo đuổi một cái ảo ảnh. Cả hai cái nó đều là hai mặt của một sự việc thôi, đó là đặt niềm tin sai chỗ. Vậy thì thế nào là đặt niềm tin đúng chỗ? Cái niềm tin đúng chỗ ấy, nó chỉ duy nhất đấy là cái việc gì nó phải xảy ra ấy, thì nó phải xảy ra. Quan trọng là em học được cái gì ở đấy, em trưởng thành lên như thế nào, em nhẹ gánh được đi bao nhiêu về những cái lý tưởng của mình, cái sự mộng mơ ở trong em nó trở nên thực tế hơn như thế nào, và em vững vàng hơn như thế nào trước các cái biến động và các cái thay đổi của những người quanh em, của cuộc đời, của hoàn cảnh sống. Nếu như em đặt niềm tin rằng chuyện gì phải xảy ra thì nó phải xảy ra, và em tin rằng em sẽ luôn học được một bài học gì đấy từ đó, thì đấy là một cái niềm tin mà có cơ sở. Còn mà em đặt niềm tin rằng là họ sẽ không nói dối, hoặc họ sẽ làm điều A, họ sẽ làm điều B, thì rồi em lại vỡ mộng thôi. Không phải vì người ta nói dối, thì vì hoàn cảnh xô đẩy thế nào đấy.
Cho nên nếu như mình cứ phân vân và lựa chọn giữa hai cái là tin hay là không tin, thì mình vẫn đang giống như là tôi nên chạy theo cái vô thường nào ấy. Tôi nên đuổi theo cái bóng nào ấy. Vì thế nên cái việc mà em ở trong mối quan hệ đó hay rời đi ấy, thực ra rốt cuộc em phải quay lại là em đã có đang học được cái gì không. Học được ở đây không phải là học về người ta, hay là học làm thế nào để giữ người yêu, hay làm thế nào để phát hiện ra kẻ nói dối. Chị không nói đến cái học tầm thường đấy, chị nói là em có học được cái gì để em trở nên bình thản hơn trước các cái biến động hay không. Còn em ở lại em cũng học được, mà em ra đi thì em cũng học được. Thông thường á, là một người sẽ phân vân là ôi nhưng mình mà ra đi thì mình có để phí một anh nói thật hay không, còn mình ở lại mình có đang bị lợi dụng hay không. Nếu như mà cái niềm hạnh phúc của mình và cái đích đến trong cuộc đời mình ấy là ở bên ở được với một người xứng đáng, hoặc là ta đây sống trên đời này mà không bị lợi dụng, thì mình sẽ luôn trăn trở về về hai cái lựa chọn đó. Nhưng nếu như cái mục tiêu của mình là để hiểu rõ hơn về mình, để trở nên bình thản hơn, vững vàng hơn, nhẹ gánh hơn, buông xả hơn trước các cái biến cố, thì cái việc người ta có trung thực hay không, mình có đang bỏ rơi một người trung thực hay không, hay là mình có đang bị lợi dụng hay không, nó không quan trọng bằng cái việc là mình đang như thế nào, mình có vững không, mình có ổn không. Khi mà em điều chỉnh lại cái kim chỉ nam ấy, thì em sẽ thấy là không có phải đau đầu quá nhiều. Đương nhiên là em cũng sẽ có những lo lắng, có những hồi hộp, có những phân vân, nhưng nó không phải là mấu chốt. Em cũng sẽ không thấy là cái sự tồn tại của em trong một mối quan hệ nó lệ thuộc vào cái điều đấy nữa. Em có thể phó mặc được cho duyên nợ thích cho mối quan hệ này chấm dứt để cho duyên nợ nó tự vận hành, hay là nó tiếp tục thì cũng để cho duyên nợ nó tự vận hành. Em có thể phó mặc được, mà em vẫn vững và em vẫn ổn và em vẫn biết mình đang làm gì, mình đang đi đâu. Mình đang đi đâu ở đây là đang đi từng bước như thế nào, chứ còn đích đến là cái gì mình cũng không biết. Còn nếu mà mình cứ hơn thua và so đo về việc là uh, chắc cú và chắc lép là mình có đang bị lợi dụng không, rồi mình có đang làm cái gì nó có lợi cho bản thân mình không, lợi nhiều hay ít, bị người ta lừa nhiều hay ít, thì mình sẽ sa vào cái vòng xoáy của một cái sự đau khổ, tìm tòi, không chắc chắn và phân vân, và cái đấy nó là không hồi kết. Không một ai có thể đảm bảo được cho em, kể cả chính mồm anh ta nói là anh nói thật, anh thề, thì em cũng không bao giờ thấy là nó là đủ. Cho nên cuối cùng là vẫn phải quay lại là mấu chốt cái việc em sống trên đời này nó là cái gì. Nguyên Lê hỏi: chị ơi, sau khi chị chia sẻ thì em hiểu ra bản chất của từ tin tưởng, nhưng làm sao để sống trong một mối quan hệ không bị lệ thuộc vào chữ tin tưởng mà vẫn cảm thấy tình yêu và vẫn giữ được sự chia sẻ. Vì bản thân em sau khi mất đi sự tin tưởng thì em thấy tình cảm và sự chia sẻ giữa hai người bị đi xuống rất nhiều. Và vì điều đó nên em nghiệm ra rằng tin tưởng là một phần giá trị cần có trong tình yêu. Sau khi chị chia sẻ thì em nhận ra đó là một sự hiểu sai ạ. Sau khi chị đọc xong những cái dòng em hỏi thì chị quyết định trả lời em, thì chị tin là em đang hỏi chị. Nghe thấy nó stupid không? Cái việc em hỏi chị nó là một cái thực tế, và việc chị trả lời em là đáp ứng lại cái thực tế đấy. Nhưng mà nếu mà chị lại phải có tin tưởng là em đang hỏi chị, thì tức là cái thực tế nó đang không hề có, là em không có hỏi, nhưng mà chị phải tạo ra một cái niềm tin là em đang hỏi, tạm ứng cho em cái niềm tin đấy, đúng không? Vậy thì
Đương nhiên cái mức độ tin tưởng ấy tùy vào từng lúc. Ví dụ như là em hỏi chị vì em tin rằng là em tạm ứng cho chị một cái niềm tin nhất định bé bé là có thể chị Ly trả lời được cái câu này và có thể là cái câu trả lời của chị sẽ giúp gì đấy cho mình, thì cái việc tạm ứng niềm tin đấy nó cần thiết trong cuộc sống trong một số trường hợp, nhưng nó là tạm ứng thôi, tạm ứng niềm tin thôi, chứ không thể xây dựng một mối quan hệ dựa trên cái sự tin tưởng. Vậy thì nếu không dựa trên sự tin tưởng, mà ở đây là theo như Nguyên Lê mô tả là tin tưởng vào người kia, thế thì mình cũng đọc một cái câu là con chim nó không sợ uh, cành cong, không phải vì nó tin tưởng là cái cành nó sẽ không gãy, mà nó tin ở việc nó có thể tự bay được. Thế thì khi mình ở trong một cái sự tương giao hay là mối quan hệ với một ai đó mà mình làm việc dựa trên một sự tin tưởng thì đấy đã là một cái ảo tưởng rồi. Cái sự trung thực của mình nó phải dựa trên trí tuệ, cái sự giao tiếp của mình nó phải dựa trên trí tuệ, cái sự hành xử giao tiếp mỗi ngày của mình nó cũng phải dựa trên trí tuệ, chứ nó không phải dựa trên tín ngưỡng hay được gọi là niềm tin. Cái tín đấy nó chỉ là một ít cầm chừng ban đầu thôi. Nó giống như khi mình lái xe máy đến một cái nơi, bây giờ nó chia làm hai lối, biết đi đường nào, không có bản đồ không gì cả, mình đang khám phá. Có thể đi đường này thì nó là ngõ cụt, có thể đi đường này nó lại là mở ra một cái không gian mới. Thế mình phải tạm ứng một cái niềm tin nhất định, đúng không? Thôi liều ta đi thử cái đường này xem. Nhưng mà khi đi rồi thì có thể không thể nào mà nói là vì tôi tin tưởng nên tôi cứ nhắm mắt tôi đi. Nhắm mắt mà đi thì chắc chắn sẽ lao đầu vào cột điện hoặc là lao xe xuống vực. Cho nên dù mình có tạm ứng một ít niềm tin ban đầu là thôi mình cứ rẽ đại cái hướng này đi, thì sau đấy mình vẫn phải mở to mắt ra để mình nhìn lúc nào rẽ trái, lúc nào rẽ phải, đằng trước có cái gì, trên đường có ổ gà hay không. Tức là nó dựa trên trí tuệ, có nghĩa là cái thấy của mình, cái nhận ra ngay lúc đấy của mình là sự việc nó đang như thế nào, chứ không phải là dựa trên niềm tin 100% hoàn toàn. Cái tin tưởng đấy nó rất là ít, nó chỉ là gọi là một chút xúc tác thôi, gọi là tạm ứng, một chút tiền tạm ứng. Cũng giống như là chúng ta đi đến gặp một người thầy nào đấy thì chúng ta có một chút tạm ứng một cái niềm tin rằng là có thể những gì mà họ chỉ ra cho mình sẽ tháo gỡ được cho mình, thì mình phải có tạm ứng như vậy, chắc chắn là có cái tín ở đấy. Nhưng mà nếu mà cứ lúc nào chỉ tín thôi mà không tự thấy ra được là nó có vỡ ra không, mình có nhận ra điều gì hay không, mình có ứng dụng không, mình có thấy được cái gì không, thì lúc này là nhầm hướng. Thế thì trong mối quan hệ cũng như vậy, và cũng đừng lấy hai cái chữ tình yêu hay là sự chia sẻ để làm cái điều kiện cho một mối quan hệ. Khi mà mình vẫn còn mập mờ vào cái nghĩa của chữ chia sẻ hoặc là cái chữ tình yêu, em nói đến tình yêu nghĩa là gì, chia sẻ nghĩa là gì? Khi mà ở bên một người, người đấy dối gian, người đấy mập mờ, người đấy lươn lẹo, em có thấy em khôn ra không? Em có thấy biết lúc nào em nên chia sẻ, lúc nào em nên tạm dừng chưa chia sẻ vội? Em có thấy là em lựa lời nói nó tinh tế hơn không? Rồi cái mà em gọi là tình yêu
Em có thấy là em nuông chiều người ta vô điều kiện như trước, hay là em biết chọn lọc? Em có thấy là em bị mất mát đi một cái gì, hay là em thấy em vĩ đại hơn xưa, em vững hơn xưa, bất chấp là người ta đang lươn lẹo hay không lươn lẹo? Vậy thì cái gọi là tình yêu đó nó có lệ thuộc vào người ta không? Nó có phải là cái gì đó người ta mang lại cho em không, hay tự em sinh ra? Và cái tình yêu đấy là nó dành cho người ta hay là dành cho cái gì? Ví dụ em có hành hạ người ta không? Em có ừm, tìm cách để tiêu diệt, để trả thù người ta không? Em có bị những cái ghen ghét, đố kỵ nó là động cơ của mọi hành vi, mọi lời nói em làm không? Em có sống ở trong cái sự hằn học được không? Nếu em không thấy mình sống trong sự hằn học đó, nếu em cảm nhận được những cái hỉ nộ ái ố, nhưng mà đằng sau tất cả đấy là một cái sự bình thản của em, một cái cảm giác tự do hơn, buông xả hơn, thoải mái hơn, thấu hiểu con người hơn, khôn ngoan lên, nhưng mà không phải là khôn ngoan theo kiểu là gọi là trở nên hằn học hay là trở nên độc địa. Ở đây chỉ là khôn ngoan lên thôi. Thì tình yêu nó vẫn ở đó. Cho nên nhiều người dùng cái chữ tình yêu hay là sự chia sẻ, nhưng mà không hề biết là mình đang dùng nó dựa trên cái định nghĩa như thế nào. Có người thì yêu là người ta muốn làm gì phải được hết, hại mình thế nào cũng được. Hoặc là yêu có nghĩa là mình phải luôn thấy một cái cảm xúc dạt dào và chìm đắm vào người ta. Nhưng nếu mà em thấy được là mọi cơn tham đắm nó cũng đều dẫn đến là cho mình những cái u mê, thì cái việc mà em biết lúc nào em đang tham đắm và em tỉnh táo trước các cái tham đắm của mình, thì đấy đâu có nghĩa là tình yêu nó biến mất. Chỉ chẳng qua là ở đây em đã có thêm trí tuệ thôi. Nó giống như là một người mà ăn kem hay là uống trà sữa đấy, mấy chục lần trong một tuần, và nói là vì tôi yêu đời, tôi yêu trà sữa mà, nên là tôi ăn tôi nốc như thế, xong rồi béo phì lên, xong rồi bị làm sao tim mạch hay cái gì đấy. Thế bây giờ khi mà mình bị như vậy rồi, mình nhận ra hóa ra là có những cái hậu quả như thế. Thế mình còn yêu trà sữa không? Vẫn còn, nhưng mình còn ăn nó ở một cái cường độ như thế không, uống nó ở một cái cường độ như thế không? Chắc chắn là không. Mình có sự tỉnh táo. Có sự tỉnh táo như thế thì có nghĩa là không còn tình yêu với trà sữa không? Chắc chắn là không phải, đúng không? Thì đơn giản là ở đây khi mình có trí tuệ thì cái cách mình hành xử nó sẽ khác đi so với trước đây khi mình không có trí tuệ. Còn cái việc mà em đo lường mọi thứ em gọi là tình yêu hay sự chia sẻ, thì em phải xem lại là em đo lường có đúng hay không, cái định nghĩa của em nó có chuẩn xác không. Còn nếu em có sự hằn học, có sự đau khổ, có sự dằn vặt, thì đấy lại là cái bài học của riêng em, để em trải qua, để em cảm nhận, để em thấy được mình đang bấu víu, mình đang tham cầu vào cái gì. Đấy, cho nên quay lại vào cái chữ tin tưởng. Khi mình vẽ người ta lên một cái hình nào đấy, mình tin là người ta chính là cái hình vẽ này. Mình tin là như thế, giống như chị vẽ ra cốc trà sữa nó chính là cốc thuốc bổ ấy, thì đấy là sự tin tưởng, đúng không? Cho nên là chị uống được 2-3 tuần liền, ừ, hàng mấy chục cốc, bởi vì chị tin là nó là thuốc bổ. Nhưng mà cái niềm tin đấy nó là sai lệch, đúng không? Và em đang hỏi là nếu chị không còn tin đấy là thuốc bổ nữa, thì làm sao mà chị ăn được nó nhiều như xưa nữa, làm sao chị còn yêu nó nữa? Là đang nhầm lẫn rất nhiều khái niệm. Không biết là